hùng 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 đọc lại thơ đi. Tôi thật đấy. Thôi đọc đi. Đọc lại nhá. Cao thấp. Cả đời là người ta sắp xếp. Cả đời binh nghiệp nên trung tá so với anh xui được quá nhiều. Với hên mình chả đáng bao nhiêu. Ngó xuống nhìn lên thì cũng tàn. Hỏi anh xui hay anh không hám. Mặc anh thua tôi phải cảm ơn. Vì anh thua tôi mới được ở trên. Và hên phải cảm ơn tôi thế. Nhắn anh hên xin đừng ngạo nghễ. Quan điểm tôi câu chuyện ở đời chậm nhanh là nhịp bước chân thôi. Cao thấp bởi vì người ta bày thế. Nhắn anh hên xin đừng ngạo nghễ. Quan điểm tôi câu chuyện ở đời chậm nhanh là nhịp bước chân thôi. Cao thấp người ta bày thế. Rồi bao ghi hết rồi à, gì quên mẹ rồi. Rồi không cần. Ủa hôm nay là hùng dù hạn thì do hiên đó bạn đủ đạn rồi đấy. Mày nhớ lắm. Đồng hương ơi hãy đồng hương, cớ sao mày lại không thương thằng này. Thằng này nó lái máy bay có đủ sức khỏe đuổi mày, đẩy mày xuống sông. Đồng hương có biết hay không? Tiếp tục mặt mày này thằng thích thằng đường làm ra. Này con nghe trung gỗ ba bước lên rổ như trong thời Ken này thế nào nhớ. Bóng rổ anh học đã lâu. Ba bước lên rổ như trong thời Ken. Hai mắt như hai bóng đèn. Chằm chằm nhìn rổ tưởng hết này vàng. Chân thì bước thấp bước cao. Tao mới nhớ. Tao mới nhớ thơ tao mà tao không nhớ. Thơ tao mà tao không nhớ có đâu mà mày nhớ. Tao làm nhiều thơ lắm nhưng mà tao không nhớ. Tao làm nhiều lắm, cái bản gốc không chưa đâu cả. Mày không nhớ đó, nó có ghi. Từ cái đồng rồi. Đọc vài lần. Mẹ, tao làm nhiều thơ. Nó hứng, tao nhớ được. Không nhớ được, tao nhớ được. Mà lắm bồ, lắm bích, con làm thơ tình yêu nữa nhớ được. Ngậu hứng. Ngậu hứng. Còn thơ tình yêu nữa. Ngậu hứng, phải không? Còn thơ tình yêu.